이번 주에는 한국 최대 명절 추석이 있습니다. Tuần này thì có một ngày lễ Trung thu, ngày lễ lớn nhất của Hàn Quốc có tên là Trung thu. 예로부터 한국인들은 봄에 씨를 뿌리고요. 여름에는 땀을 흘려가면서 열심히 곡식을 가꾸고 그리고 햇 과일과 햇 곡식을 추수해서 그렇게 조상들께 감사의 제사를 드립니다. Từ xa xưa thì người Hàn Quốc đã gieo hạt vào mùa xuân và chuẩn bị bàn ăn với ngũ cốc tươi và trái cây tươi mà họ đã đổ mồ hôi để trồng trọt suốt mùa hè và tổ chức các nghi lễ thờ cúng để mà tạ ơn tổ tiên trong ngày Trung thu. 그런데 우리 그리스도인은 조상에게 감사의 제사를 드리는 게 아니라 하나님께 감사를 드립니다. Nhưng đối với những cơ đốc nhân thì chúng tôi dâng lời tạ ơn Chúa chứ không phải là dâng lời tạ ơn tổ tiên. 올 여름 유난히 더웠죠. 그리고 비도 많이 내렸고 그리고 일기가 불순해서 농작물이 적지 않은 피해를 입었죠. Ừ. Mùa hè năm nay thì rất là nóng bất thường, mưa nhiều và thời tiết rất là xấu và gây ra rất là nhiều những cái thiệt hại trong mùa màng. 하지만 그 탐스러운 핵곡식과 핵과일을 보면 하나님께 저절로 감사의 마음을 드리게 됩니다. Tự nhiên khi mà tôi nhìn thấy những cái loại ngũ cốc và trái cây tươi ngon thì tôi lại cảm thấy rất là cảm ơn Chúa. 베트남에도 명절이 있다면서요? Tôi nghe nói là ở Việt Nam cũng có ngày lễ phải không? 음력으로 새해를 맞는 떼이라고 제가 알고 있습니다. Tôi được biết rằng đó là ngày Tết. 음, 음. 베트남이나 한국이나 명절에는 친한 사람들, 가족들, 친지들끼리 모여서 맛있는 음식을 먹죠. Dù là ở Việt Nam hay là Hàn Quốc thì trong những ngày nghỉ lễ gia đình và bạn bè thân thiết đều quây quần bên nhau và thưởng thức những món ăn ngon. 베트남 사람들은 아마 떼세 반중을 먹는 것으로 알고 있고요. Theo tôi được biết thì người Việt sẽ thường ăn bánh chưng vào những cái dịp Tết Nguyên đán. 한국 사람들은 설날에는 떡국을 먹고 추석에는 송편을 먹습니다. Và người Hàn Quốc thì thường ăn canh tóc vào những ngày Tết Nguyên đán và bánh sông pyeon vào những cái dịp lễ Trung thu. 오늘 여러분들은 우리 교회에서 준비한 그 맛있는 음식 삼겹살과 송편을 드실 수 있을 것 같고요. 반중을 못 먹는 대신 우리가 교회가 준비하는 맛있는 음식 맛있게 드셨으면 좋겠습니다. Hôm nay thì các bạn có thể trải nghiệm cái ngày lễ lớn nhất của Hàn Quốc Trung thu bằng cách là ăn thịt lợn ba chỉ và bánh sông pyeon do hội thánh của chúng tôi chuẩn bị thay vì bánh chưng. 오늘 우리는 추석을 앞두고 하나님께 예배를 드리고 있습니다. Vâng, và chúng tôi chúc phúc cho bạn có một kỳ nghỉ lễ Trung thu thật là vui vẻ và hạnh phúc. 기독교는 하늘을 만드시고 땅을 만드시고 풍성한 곡식과 열매를 만드신 창조주 하나님을 예배하는 종교입니다. Cơ đốc giáo là tôn giáo thờ phượng Đức Chúa Trời là đấng tạo hóa, đấng tạo dựng nên trời và đất cùng ngũ cốc và các trái cây dồi dào. 그리고 이렇게 예배하는 그 사람들을 일컬어서 교회라고 이렇게 이야기합니다. Và những người thờ phượng Đức Chúa Trời theo cách này thì gọi là hội thánh. 보통 사람들은 보통 이야기하기를 교회를 건물로 그렇게 이야기를 해요. Mọi người thì thường nghĩ hội thánh là một cái tòa nhà. 근데 성경에서는 교회는 건물이 아니라 에클레시아라고 하는데 그것은 하나님을 예배하는 사람들을 얘기합니다. Tuy nhiên trong Kinh Thánh thì từ hội thánh được định nghĩa là ecclesia, là sự kết hợp của giới từ ek. 네, 이 에클레시아를 보면 에크라는 밖으로라는 뜻의 그 전치사와 그다음에 칼레오라는 동사가 합쳐져서 만들어진 그런 단어라고 할 수가 있겠습니다. Để giải thích nghĩa sâu của cái từ này thì có nghĩa là cái từ exkina thì nó được kết hợp bởi giới từ ek có nghĩa là ra và động từ kaleo có nghĩa là gọi, có nghĩa là 그러므로 에클레시아는 부르심을 받은 사람들이라는 의미가 되겠죠. có nghĩa là hợp nghĩa của hai từ này có nghĩa là người được kêu gọi. 그러므로 교회는 건물이 아니라 하나님께 부르심을 받은 사람들이라고 할 수가 있을 것입니다. Chính vì thế nên nhà thờ ấy, thì chính vì nên cái từ mà Kinh Thánh gọi ở đấy có nhà thờ ấy, không chỉ đơn thuần là tòa nhà mà còn có nghĩa là hội thánh, những người mà tin kính Chúa được gọi hiệp lại với nhau. 그래서 저는 이 교회를 이 단어와 연결시켜서 이렇게 정의를 내립니다. Và tôi đã quyết định là sẽ định nghĩa cái từ này và sẽ kết nối với bài học ngày hôm nay. 세상에서 부름받은 하나님의 백성이요 동시에 세상으로 보냄받은 예수 그리스도의 제자다. Và những người tin kính Chúa, hội thánh này những con dân của Đức Chúa Trời là môn đồ của Chúa Jesus Christ và là đấng đã được sai đến thế gian. 교회는 5가지 기능이 있어요. Hội thánh thì có 5 chức năng. 첫 번째는 예배입니다. Điều đầu tiên đó là thờ phượng. 두 번째는 전도와 선교라고 할 수가 있겠어요. Điều thứ hai là truyền giáo hoặc là công tác truyền giáo.
세 번째는 교육입니다. Điều thứ ba đó là giáo dục. 네 번째는 봉사이고요. Điều thứ tư đó là phục vụ. 다섯 번째는 교제입니다. Điều thứ năm đó là thông công. 이 다섯 가지 모두를 교회에서는 해야 할 중요한 일이라고 합니다. Và cả năm điều này là những nhiệm vụ cực kỳ quan trọng mà hội thánh phải thực hiện. 그래서 이 교회의 임무를 보통 사명, 미션이라는 그런 단어로 표현해요. Chính vì thế nên những công việc của hội thánh phải làm ấy thì đều được định nghĩa chung bằng một từ đó là sứ mệnh. 오늘 우리 교회는 경기대학교의 유학원 여러분들에게 이 교회의 사명을 감당하려고 하는데 무엇보다도 음식을 먹으면서 맛있게 먹으면서 그 사명을 감당하려고 합니다. Hôm nay chúng ta sẽ hoàn thành cái sứ mệnh của hội thánh bằng cách là vừa thờ phượng vừa ăn uống cùng với tất cả các bạn học sinh của trường Gyeonggi. 여러분들은 기독교를 무엇이라고 생각하시나요? Các bạn nghĩ Cơ đốc giáo là gì ạ? 한 번 더 맛이 그리 되고 Các bạn nghĩ Cơ đốc giáo là gì ạ? 사람마다 기독교에 대한 다양한 생각을 가지고 있을 거예요. Có lẽ là mọi người sẽ có những cái quan niệm khác nhau về Cơ đốc giáo. 제가 생각하는 기독교는요, 함께 먹고 마시고 파티하는 종교라고 할 수가 있겠습니다. Nhưng mà tôi nghĩ với cái góc nhìn của cá nhân tôi thì Cơ đốc giáo là cùng nhau ăn uống, cùng nhau trò chuyện. 이런 기독교에 대한 소개는 굉장히 생소할 것 같은데요. Cái cách giới thiệu về Cơ đốc giáo như này có vẻ là hơi mới lạ đúng không ạ? 그런데 성경에서는 바로 기독교를 이렇게 소개합니다. Tuy nhiên thì Kinh Thánh đã giới thiệu về Cơ đốc giáo như thế này. 예, 오늘 성경 저와 여러분들이 읽었던 본문 요한계시록 3장 20절입니다. Đó chính là cái phần giới thiệu ở trong sách Khải Huyền chương 3 câu 20. 볼지어다 내가 문 밖에 서서 두드리노니 누구든지 내 음성을 듣고 문을 열면 내가 그에게로 들어가 그로 더불어 먹고 그는 나와 더불어 먹으리라. Này ta đứng ngoài cửa mà gõ, nếu ai nghe tiếng ta mà mở cửa cho thì ta sẽ vào cùng người ấy, ta sẽ ăn bữa tối với người và người với ta. 이 성경 구절에 따르면 예수님께서 문 밖에서 계속 문을 두드리고 있으니 그 음성을 열어서 예수님을 영접하라고 그렇게 이야기합니다. Theo câu kinh thánh này thì chúng ta biết rằng Chúa Giêsu ở ngoài gõ cửa lòng chúng ta nên chúng ta được bảo hãy lắng nghe tiếng Ngài và mở cửa đón nhận Chúa Giêsu. 예수님을 영접하면 예수님께서 우리 마음에 들어오셔서 나와 더불어 먹고 또 나는 예수님과 더불어서 먹을 수 있다는 것입니다. Nếu như mà bạn đón nhận Chúa Giêsu, bạn mở lòng ra thì Ngài sẽ ăn uống với bạn và bạn sẽ cùng ăn uống với Ngài. 하나님이신 예수님께서 나와 함께 먹고 마시고 파티하는데 이 잔치는 계속된다는 거예요. Chúa Giêsu tức là Đức Chúa Trời, Ngài ăn uống và dự tiệc với chúng ta và cái bữa tiệc này sẽ tiếp tục cho đến khi mà chúng ta chết đi. 죽을 때까지 이 파티는 계속되고 그리고 죽은 이후에도 천국에서도 이 잔치는 계속되니까 영원한 잔치가 벌어지는 셈입니다. Bữa tiệc này sẽ tiếp tục cho đến khi mà chúng ta chết đi. Ngoài ra, sau khi mà chết thì chúng ta sẽ có bữa tiệc này ở trên thiên đàng. 저는 이 시간 여러분들이 마음의 문을 활짝 열고 예수님을 영접해서 이 잔치에 참여받기를 축복합니다. Tôi chúc phước lành cho tất cả các bạn để các bạn có thể tiếp nhận Chúa Giêsu vào lúc này và tham gia được bữa tiệc đời đời. 근데 안타깝게도 많은 사람들이 이 잔치를 거절합니다. Nhưng thật là đáng tiếc vì mọi người lại từ chối cái lời mời này. 예수님의 초청 잔치에 귀를 기울이는 사람 너무나 적어요. Có quá ít người lắng nghe lời mời dự tiệc của Chúa Giêsu. 그림을 좀 하나 보여드리도록 하겠습니다. Bây giờ tôi sẽ cho các bạn xem một hình ảnh. 화면에 나오는 이 그림은 영국 화가 윌리엄 홀먼 헌트라는 사람이 세상의 빛이라는 그림을 1854년도에 그린 그림입니다. Đây là bức tranh có tên là Ánh sáng của thế gian do họa sĩ người Anh Holman Hunt vẽ vào năm 1853. 오늘 말씀을 그린 그림이라고 할 수가 있겠어요. Đây là hình ảnh mô tả cho câu kinh thánh của ngày hôm nay. 예, 오늘 말씀을 보니까 이 그림을 자세히 보면 예수님은 문을 두드리고 계시고 문기둥은 담쟁이 덩쿨로 덮여 있습니다. Nếu như mà nhìn kỹ vào bức tranh thì bạn có thể thấy là Chúa Giêsu đang gõ cửa và cột cửa được bao phủ bởi những cây thường xuân. 또 문지방에 보니까 가시덤불이 있고요. 또 쐐기풀이 있고 잡초도 우거져 있습니다. Và ngưỡng cửa mọc đầy gai, cây tầm ma và cỏ dại. Đây là cánh cửa mà chưa bao giờ được mở ra. 문을 한번 보시면요, 한 번도 열린 적이 없는 문입니다.
Nếu mà chúng ta nhìn kỹ thì đây là cái cánh cửa mà dù có chưa được mở ra bất kỳ lần nào. 그리고 결정적으로는 저 문에는 손잡이가 없어요. Và cái điểm quan trọng đó là cánh cửa này thì không hề có cái tay nắm. 밖에서는 문을 열 수 없고 오직 안에서만 열 수 있는 문입니다. Đây là cánh cửa mà không thể mở ra được từ bên ngoài mà chỉ có thể mở ra được từ bên trong. 예수님은 밖에서 계속 문을 두드리지만 집 안에 있는 사람은 문을 열지 않습니다. Chúa Giêsu ngài đứng ở bên ngoài, ngài tiếp tục liên tục gõ cửa nhưng mà không có ai mở cửa từ bên trong. 도대체 집 주인이 누구이길래 이 예수님의 초청에 아무런 반응이 없을까 싶습니다. Tôi tự hỏi, tôi rất là tò mò rằng ai là chủ nhân của ngôi nhà mà tại sao không có ai đáp lại lời mời của Chúa Giêsu. 집 주인의 그 신분을 알기 이전에 우리는 예수님이 어떤 분이신지를 먼저 아는 것이 순서라고 할 수가 있겠어요? Trước hết, trước khi mà chúng ta cần biết danh tính của chủ nhà thì điều mà chúng ta cần biết đó là Chúa Giêsu là ai, đúng không? 왜냐하면 예수님이 어떤 분이신지를 알면 문을 열고 그분을 영접할 수 있기 때문에 그렇습니다. Bởi vì nếu như bạn thực sự biết Chúa Giêsu là ai thì bạn chắc chắn sẽ mở cửa ra và chào đón Ngài. 오늘 우리의 예배를 받으시는 예수님은 우리를 천국으로 인도하시는 유일한 분이십니다. Chúa Giêsu là đấng mà được chúng ta tôn thờ ngày hôm nay, là đấng duy nhất dẫn chúng ta vào nước thiên đàng. 인간은 죄인이라서 그 죄를 사할 수 없고 그렇기 때문에 사람은 스스로 천국에 들어갈 수 없습니다. Vì chúng ta là tội nhân nên là chúng ta không thể tự ân xá cho tội của chính mình. 저 그림을 없애주시고 그리고 저 우리 화면을 좀 보게 된다면 성경에는 이렇게 표시가 되어 있죠. 모든 사람이 죄를 범하였으며 하나님의 영광에 이르지 못하더니. Ờ, Chúng ta sẽ đi với cái slide tiếp theo và chúng ta sẽ thấy một câu kinh thánh vô cùng quan trọng, đó là mọi người đều đã phạm tội và thiếu mất sự vinh hiển của Đức Chúa Trời. 이 하나님의 영광이라는 것은 하나님을 뵐 수 있는 것을 말하는 것인데 쉽게 말하면 천국에 들어갈 수 없다는 것입니다. Ở câu kinh thánh này thì chúng ta thấy được rằng là con người ta đều phạm tội và người ta không thể tự mình bước vào nước thiên đàng được. 자, 그렇다면 이 죄라는 건 도대체 무엇인가를 우리가 먼저 알아야 되겠죠? Vậy thì trước tiên chúng ta cần phải biết tội là gì đã, đúng không ạ? 흔히 죄를 이렇게 이야기합니다. 거짓말하는 거나 도둑질하는 거나 사기치는 거나 혹은 사람을 죽이는 것 등으로 그렇게 이야기를 합니다. Chúng ta thường nghĩ rằng tội lỗi là nói dối, trộm cắp, gian lận và giết người. 그렇지만 성경이 말씀하는 죄는 하나님을 기쁘시게 하지 않는 우리들의 생각이라든지 혹은 말이라든지 행동까지도 이야기합니다. Tuy nhiên, tội lỗi mà Kinh Thánh đề cập đến là những suy nghĩ, lời nói và hành động của chúng ta mà không đẹp lòng Đức Chúa Trời. 또 마땅히 해야 할 일을 하지 않는 것을 죄라고 말하는 것이죠. Nó cũng có nghĩa là những cái việc làm mà lẽ ra bạn phải làm mà bạn không làm thì đó cũng là tội. 천지를 창조하신 하나님은 우리 한 사람 한 사람을 창조하셨습니다. Đức Chúa Trời là đấng đã tạo dựng nên trời và đất và cũng là đấng đã tạo dựng nên mỗi người trong chúng ta. 왜요? Tại sao? 하나님을 예배하고 하나님께서 주시는 복을 받아 누리고 또 하나님께서 창조하신 세계를 다스리고 영원토록 하나님을 즐거워하고 우리가 서로 사랑하면서 살도록 그렇게 창조하셨습니다. Đức Chúa Trời đã tạo dựng chúng ta để thờ phượng Đức Chúa Trời, nhận phước lành từ Đức Chúa Trời, cai trị thế giới. Đức Chúa Trời tạo dựng chúng ta để chúng ta có thể vui hưởng cùng với Ngài mãi mãi và sống yêu thương nhau. 그런데 사람들은 어떨까요? Nhưng mà con người thì đã cư xử với Ngài như thế nào? 하나님을 예배하지 않습니다. Con người thì đã không thờ phượng Đức Chúa Trời 하나님이 주시는 복도 누리지 않습니다. và họ không nhận lãnh những cái ơn phước mà Chúa ban. 세상 만물을 다스리지도 않고 또 서로 사랑하지도 않습니다. Họ không cai trị vạn vật mà Chúa ban trên thế gian này và cũng không yêu thương lẫn nhau. 이러한 불순종을 일컬어서 죄라고 이야기하는 것이죠. Kinh Thánh gọi sự bất tuân này là tội lỗi. 자, 그러면 이러한 죄의 대가는 무엇일까요? Vậy thì Kinh Thánh nói giá phải trả cho cái tội lỗi này là gì? 놀랍게도 그 죄의 삭은 사망이다라고 성경은 말씀합니다. Rất là đáng kinh ngạc vì Kinh Thánh nói rằng cái giá phải trả cho tội lỗi chính là sự chết. 그렇기 때문에 이 죄의 대가인 이 사망을 통해서 우리는 죽음에 이를 수밖에 없고요. 천국에 갈 수 없는 것이죠. Bởi vì chúng ta phạm tội và cái giá phải trả cho tội lỗi là sự chết. Chính vì thế nên chúng ta không thể nào mà lên nước thiên đàng được. 사람은 누구나 죄인이기 때문에 이 죄 문제를 스스로 해결하지 못합니다. Tất cả con người chúng ta thì đều là tội lỗi và chúng ta sẽ không thể nào tự mình để mà giải quyết vấn đề tội lỗi của chính mình.
천국에 가는 것은 사람의 힘으로 할 수가 없고요. 오직 하나님의 은혜로서 하나님의 그께서 주실 수 있는 그런 선물이라고 할 수가 있겠습니다. Và chúng ta có thể lên được thiên đàng, đó là một ân điển, là một món quà mà chỉ có thể Chúa mới ban cho chúng ta được. 그래서 하나님께서는 이 죄 문제를 해결하시기 위해 하나님의 아들이신 예수 그리스도를 우리에게 보내 주셨습니다. Đức Chúa Ngài đã đấng đã sai con của Ngài là Chúa Giêsu Christ đến để mà giải quyết những cái vấn đề tội lỗi của chúng ta. 예수님은 천국에서 세상으로 내려오셨어요. Chúa Giêsu Ngài là đấng đã từ thiên đàng cao để xuống thế gian này. 그리고 우리의 죄값을 치르시고 우리에게 영생과 천국을 선물로 주셨습니다. Và Đức Chúa Ngài đã đấng đã ban cho chúng ta sự sống đời đời và nước thiên đàng là món quà vô giá cho chúng ta. 근데 이 일은 결코 쉬운 일이 아니에요. Tuy nhiên thì đây không phải là một cái việc dễ dàng. 이 두 팔과 두 다리에 못을 박고 십자가에 달리셨고요. 그리고 허리에는 창에 찔려서 피가 흐르게 되었고 그리고 죽으셨습니다. Ngài đã bị treo trên thập tự giá với những chiếc đinh đóng vào tay và vào chân, thắt lưng của Ngài, hông của Ngài bị giáo đâm, khiến huyết đổ ra và chết. 그리고 죽음에서 사흘 만에 다시 살아나셨습니다. Và sau 3 ngày, Ngài đã từ kẻ chết sống lại. 예수님이 십자가에서 흘리신 그 피는 우리의 죄를 용서하실 수 있는 그러한 거룩한 피입니다. Huyết Chúa Giêsu Ngài đổ ra trên thập tự giá là dòng huyết thánh khiết. 나의 죄를 용서하시기 위해서 그렇게 피를 흘리셨다는 그 사실을 믿는 사람은 예수님의 피로 모든 죄를 용서받았습니다. Nhưng ai tin rằng Chúa Giêsu Ngài đã chết để tha tội cho họ thì họ sẽ được nhận sự tha tội thông qua dòng huyết của Chúa Giêsu. 그리고 예수님께서 죽음에서 부활하신 것처럼 우리도 죄의 값인 이 사망에서 죄의 값으로 죽더라도 우리도 예수님처럼 부활할 수 있게 됩니다. Và giống như cách mà Chúa Giêsu đã phục sinh vinh quang Ngài từ cái chết sống lại, thì chúng ta, những người tin Ngài, chúng ta cũng sẽ chiến thắng được những điều đó. 그리고 영원한 삶을 얻고 그리고 천국에서 영원토록 하나님과 교제할 수 있는 것입니다. Và chúng ta có thể nhận được sự sống đời đời và có thể được lên nước thiên đàng với Chúa. 그래서 성경은 그 이 사실을 이렇게 말씀하죠. Và lời của Kinh Thánh có chép về cái sự thật này như thế này. 자, 요한복음 3장 16절 말씀인데요. 제가 읽어 드리겠습니다. Tôi sẽ đọc lời của Chúa trong Giăng chương 3 câu 16. 네, 한번 베트남 말로 우리 희엔자매님 한번 읽어 주세요. Vâng, tôi sẽ đọc lời Chúa bằng tiếng Việt. Vì Đức Chúa Trời yêu thương thế gian đến nỗi đã ban con một của Ngài, hầu cho hễ ai tin con ấy không bị hư mất mà được sự sống đời đời. Amen. 아멘. 그 예수님께서 오늘 여러분의 마음을 두드리고 계십니다. Ngày hôm nay Đức Chúa Giêsu Ngài đang gõ cửa tấm lòng của các bạn. 마음의 문을 열면 영원토록 잔치를 여시고 그 예수님과 함께 먹고 마시고 파티할 수 있는 것이죠. Hôm nay Chúa Giêsu Ngài đang gõ cửa tấm lòng bạn và lời của Ngài có nói rằng nếu bạn mở cánh cửa trái tim của mình thì bạn sẽ được ăn uống và dự tiệc đến đời đời với Ngài. 이 시간 여러분들의 마음의 문을 열기를 축복합니다. Tôi chúc phước rằng mỗi một các bạn trong hôm nay sẽ mở tấm lòng của mình ra đón nhận Ngài. 근데 우리가 더 중요한 사실 한 가지를 알아야 될 게 있습니다. Nhưng mà chúng ta có một điều nữa mà chúng ta cần phải biết ngày hôm nay. 많은 사람들이 오늘 우리가 읽었던 이 말씀을 예수님을 안 믿는 사람들에게 그 주시는 그런 말씀으로 오해하고 있다는 거예요. Và rất là nhiều người đã hiểu lầm đó là những cái lời Chúa mà chúng ta học buổi sáng hôm nay là những lời dành cho những người không tin Chúa. 이 말씀은 불신자 안 믿는 사람에게 주시는 말씀이 아니라 라오디게아 교회 교인들에게 주신 말씀입니다. Đây không phải là nói cho những người không tin Chúa mà là dành cho những thành viên của thánh Lao-đi-xê. 이 라오디게 교회는 요한계시록에 소개되고 있는 소아시아의 7교회 가운데 하나이죠. Hội thánh Lao-đi-xê là một trong 7 hội thánh ở khu vực Tiểu Á xuất hiện trong sách Khải Huyền. 라오디게아 교인들은 예수님의 이름으로 모인 사람들입니다. Các thành viên của hội thánh Lao-đi-xê là những người nhóm lại trong danh của Chúa Giêsu. 근데 예수님 문 밖에 계셔요. Nhưng mà Chúa Giêsu thì lại ở bên ngoài cửa của hội thánh. 예수님은 라오디게 교회 밖에서 문을 계속 두드리면서 누구든지 문을 열기만 하면 함께 먹기를 원하신다는 것입니다. Chúa Giêsu Ngài liên tục đứng ở ngoài cửa, Ngài gõ cửa. Và nếu như có ai đó ra mở cửa thì chắc chắn Chúa Giêsu sẽ bước vào cùng với hội thánh. 우리는 사람들과 함께 식사할 때 친한 사람들끼리 밥을 먹죠? Khi mà chúng ta cùng nhau ăn uống thì thường chúng ta sẽ ăn với những người bạn bè thân thiết, đúng không ạ? 불편한 사람들과는 함께 식사하지 않습니다.
Chúng ta sẽ không thể nào ngồi cùng ăn với những người mà chúng ta cảm thấy có bất tiện, đúng không ạ? 이런 모습에 대해서 예수님은 이런 비유로 말씀하십니다. Liên quan đến điều này thì Đức Chúa Trời đã dùng một cái ẩn dụ. 누가복음 16장에서 보면 예수님께서 부자와 그리고 거짓 나사로의 비유를 말씀하신 적이 있습니다. Trong sách Luca chương 16 thì Chúa Giêsu kể về một câu chuyện về người giàu có và một người ăn xin Nazareth. 이 부자는 귀족들만 입는 그런 자색 옷을 입고 고운 베옷을 입고 날마다 호화롭게 즐기며 또 사치스럽게 그렇게 살았습니다. Người giàu thì sống xa hoa, mặc quần áo màu tím và vải lanh mịn, có những thứ mà chỉ quý tộc mới mặc và hàng ngày hưởng thụ cuộc sống xa hoa. 이 부잣집 대문 앞에는 나사로라고 하는 거지가 살았고 온 몸이 상처투성이로 있었고 그리고 부잣집에서 떨어지는 부스러기로 연명하는 밥을 먹고 사는 그런 사람이었습니다. Trước cổng nhà của cái người giàu này thì có một người ăn xin tên là Nazareth, người thì đầy vết thương và đang ăn những cái mảnh vụn ở trên bàn ăn của ông. 예수님은 이 짧은 이야기 속에 전혀 어울리지 않은 두 사람의 동거를 말씀하신 것이죠. Trong hai câu chuyện ngắn này thì Chúa Giêsu đang nói về hai người sống chung với nhau nhưng mà hoàn toàn không có hợp nhau. 부자는 대문을 나설 때마다 굉장히 기분이 좋지 않았을 거예요. Cái người đàn ông giàu có chắc hẳn chắn là khi mà bước ra khỏi nhà thì đều có một cái tâm trạng rất là tồi tệ. 거지 나사로가 대문을 딱 버티고 있으니 얼마나 기분이 나빴을까요? Chắc chắn là họ đã rất là ghét khi mà nhìn thấy cái người ăn mày Nazareth bẩn thỉu đứng ở trước cổng. 더군다나 나사로가 온 몸이 상처투성인데 그것을 걔가 핥는 것을 날마다 보게 되었습니다. Hơn nữa thì ông nhà giàu này thì đều nhìn thấy cái hình ảnh là con chó nó liếm tất cả những cái vết thương trên cơ thể của ông Nazareth. 냄새도 나고 더러워 보이는 이 나사로를 매일 대해야 되는 이 부자는 정말 고역이었을 것입니다. Người giàu thực sự cảm thấy rất là khó khăn, rất là mệt mỏi khi phải đối mặt với ông Nazareth hôi hám và bẩn thỉu hàng ngày. 여러분 생각을 해보세요. 보통 사람들은 부자는 부자끼리 그리고 거지는 거지끼리 어울리면서 식사하는 게 일반적입니다. Thông thường ấy thì chúng ta thử nghĩ xem là có đúng là người giàu thì sẽ thường ăn với người giàu và người nghèo thì sẽ thường ăn với người nghèo, đúng không ạ? 그런데 이 어울리기 어려운 이 두 사람을 예수님께서는 대문을 사이에 두고 서로 동거한다는 그런 말씀을 하신 거죠. Tuy nhiên thì Chúa Giêsu đang nói đến một câu chuyện đó là hai người khó thì có thể hòa hợp với nhau và bây giờ có thể hòa hợp với nhau thông qua một cánh cửa. 어울리기 어려운 사람 이 두 사람이 가까이 있는 것을 일컬어서 저는 불편한 동거라고 말씀드리고 싶습니다. Ở đây hai người mà khó hợp với nhau mà lại ở gần nhau thì tôi muốn định nghĩa bằng một từ đó là chung sống không thoải mái. 근데 이 불편한 동거에 복음의 핵심이 녹아 있다는 거예요. Tuy nhiên cốt lõi của phúc âm lại nằm ở việc chung sống không thoải mái này. 이 불편한 동거 가운데에 가장 불편한 동거를 예수님께서 보여주셨습니다. Chúa Giêsu đã cho chúng ta thấy một cái cuộc sống chung khó chịu nhất từng tồn tại trên trái đất này. 예수님이 얼마나 불편한 동거를 하셨냐면 예수님께서 이 땅에 오셨을 때 성경 말씀에 따르면 예수님의 또 다른 이름이 있었어요. Chúa Giêsu khi mà Ngài đến trên trái đất này thì Ngài có một cái tên gọi khác. 마태복음 1장 23절입니다. 보라 처녀가 잉태하여 아들을 낳을 것이요 그의 이름은 임마누엘이라 하리라 하셨으니 이를 번역한즉 하나님이 우리와 함께 계시다 함이라. Và Chúa Giêsu có nhắc đến cái điều này ở trong Ma-thi-ơ đoạn 1 câu 23. Này đây, một trinh nữ sẽ thụ thai và sinh hạ một con trai, người ta sẽ gọi tên con trẻ này Emmanuel, nghĩa là Đức Chúa Trời ở cùng chúng ta. 예수님의 이름이 임마누엘인데 하나님이 나와 그리고 하나님이 우리와 함께 계신다는 거예요. Danh của Ngài chính là Emmanuel, có nghĩa là Đức Trời Ngài ở cùng chúng ta, Ngài đồng hành cùng chúng ta. 여러분 한번 생각해 보세요. 이것이 얼마나 불편한 동거인 줄 여러분 혹시 아시나 모르겠습니다. Các bạn hãy thử suy nghĩ xem, đây rõ ràng là một cái sự chung sống rất là khó chịu. 하나님께서 죄로 썩어서 부패되고 냄새나는 그 죄인들과 함께 계신다는 것이 임마누엘이에요. Đó là việc mà Đức Chúa Trời ở cùng với những con người tội lỗi, mục nát, thối rữa. 하나님은 창조주이시고 우리는 피조물이죠. Đức Chúa Trời là đấng sáng tạo, là đấng tạo hóa, còn chúng ta là những tạo vật của Ngài. 그분은 전능자이시고 우리는 무능자입니다. Ngài là đấng toàn năng, còn chúng ta là những người mà bất lực. 하나님은 거룩하신 분이고 우리 속에는 더러운 죄들이 가득한 냄새나는 죄인들입니다. Đức Chúa Trời là đấng thánh khiết, còn bên trong của chúng ta thì đầy rẫy những sự ô uế.
도저히 같이 있을 수 없는 관계이죠. Đây là một mối quan hệ mà không thể nào mà cùng nhau chung sống được. 예수님은 어쩌자고 불편한 임마누엘로 우리와 함께 하시는지 저는 이해가 되지 않습니다. Thật ra thì tôi không thể hiểu được tại sao Chúa Giêsu lại có thể mà cùng chung sống với con người, bởi vì Ngài chọn danh của Ngài là Đấng Emmanuel. 불편한 동거의 하이라이트가 있는데요. 그것은 예수님께서 십자가에 달리실 때입니다. Và cái điểm nhấn của sự chung sống này, chung sống một cách không thoải mái này chính là Chúa Giêsu bị treo trên thập tự giá. 화면 보여주세요. Hãy cho tôi 아무 죄도 cái- 없으신 예수님께서 지금 십자가에 달리셨습니다. Chúa Giêsu Ngài là Đấng dù không có tội lỗi gì nhưng Ngài đã bị đóng đinh trên thập tự giá. 근데 그 양쪽에 누가 있었는지 아세요? Nhưng mà mọi người có biết ai ở hai bên của Ngài không ạ? 지구상에 뽑아가지고 가장 성결한 사람이 바로 옆에 있어야 할 그 자리에 정말 사람들이 보아도 저 사람은 정말 십자가에 달려 죽어야 될 사람이라고 하는 그 죄인들이 지금 예수님 옆에 달려 있었던 것입니다. Thay vì chọn có những cái người mà trong sạch trên trái đất, chọn để mà bên cạnh Ngài để mà cùng bị đóng đinh với Ngài, thì ở đó lại có hai tên trộm bị kết án tử hình vì tội lỗi của họ. Đến mức mà người đời cũng phải nói rằng những người này đáng bị đóng đinh ở trên thập tự giá. 그 사람들은 사람을 죽인 강도였어요. Và hai cái người bên cạnh Chúa Giêsu là hai cái tên trộm cắp. 예수님께서는 이 강도들과 함께 숨이 넘어가실 때까지 불편한 동거를 함께 하셨습니다. Chúa Giêsu Ngài đã phải chung sống không thoải mái với hai tên trộm này từ lúc mà treo trên thánh giá cho đến lúc chút hơi thở cuối cùng. 이렇게 해서 복음의 길 그리고 생명의 길인 복음이 완성되었습니다. Qua đó mà con đường phúc âm, con đường của sự sống đã được hoàn tất. 만약 우리 눈이 활짝 열려서 나와 함께 하시는 그 하나님을 볼 수만 있다면 그것은 복 중에 복이라고 할 수가 있겠습니다. Nếu như mắt chúng ta mở ra để thấy được Chúa đồng hành với mình thì đó là một cái sự phước hạnh lớn nhất trong những cái phước hạnh. 왜냐하면 우리는요. 저 부잣집 앞에 있는 나사로보다도 더 죄로 냄새나는 죄인들이기 때문에 그렇습니다. Bởi vì chúng ta là những con người bẩn thỉu, thậm chí còn hôi thối hơn cả những cái kẻ ăn xin đứng trước cửa nhà giàu. 우리가 얼마나 냄새나는 죄인이냐면 하나님에 대해서 관심이 없어요. Chúng ta có tội lỗi như thế nào? Chúng ta có tội lỗi theo kiểu là chúng ta không quan tâm đến Chúa, 하나님을 알기도 원치 않습니다. không muốn tìm hiểu về Ngài. 그러다 보니까 하나님을 예배하지 않아도 아무런 죄책감을 느끼지 않아요. Chính vì thế nên khi mà chúng ta không có thờ phượng Chúa thì cũng chẳng có cảm giác tội lỗi gì cả. 우리는 하나님 대신 죄를 좋아하고 죄와 더불어 살고 죄를 즐기며 살아가는 냄새나는 사람들입니다. Chúng ta là những người thay vì yêu thích Chúa thì yêu thích tội lỗi. Chúng ta là những người mà có bốc mùi hôi thối. 교회를 안 다니는 사람들도 냄새나는 죄인이고요. 교회를 다니면서도 이렇게 냄새나는 죄인일 수 있는 것이죠. Những người mà không đi theo Chúa, không đi nhà thờ, không đến hội thánh thì cũng có thể là những cái người mà không làm đẹp lòng Chúa, phạm những cái tội lỗi trước mặt Chúa. Tuy nhiên, cả những người đã vào trong hội thánh rồi thì vẫn có thể là những người tiếp tục phạm tội trước mặt Chúa. 그렇기 때문에 예수님께서는 이 세상에 있는 모든 사람들에게 지금도 계속해서 문을 두드리고 계시는 것입니다. Chính vì thế nên Chúa Giêsu Ngài tiếp tục, Ngài liên tục để gõ những cửa lòng của tất cả mọi người trên thế gian này. 여러분들에게 한번 질문하고 싶어요. Tôi muốn đặt cho các bạn một số câu hỏi. 여러분들 행복하시기를 원하십니까? Các bạn có muốn được hạnh phúc không? 그렇죠? 네. Muốn được không ạ? 사람들은 누구나 다 행복하기를 원합니다. Nếu như là con người bình thường thì ai cũng muốn có một cuộc sống hạnh phúc. 자, 그렇다면 행복이 무엇이냐면 복이 있는 상태가 행복한 거예요. Vậy thì hạnh phúc là gì? Người hạnh phúc là người có phước. 복 있는 사람은 행복한 사람입니다. Người có phước chính là người hạnh phúc. 그래서 사람들은 복 받기를 원하는 것이죠. Chính vì vậy nên con người ta thường rất là khao khát để được ban phước và 누구나 다 행복하기를 원합니다. dù là ai đi chăng nữa thì cũng đều mong muốn được hạnh phúc. 모든 사람들은 행복하기 위해서 그들이 할 수 있는 여러 가지 시도를 합니다. Để mà có thể hạnh phúc thì con người ta đã thử rất là nhiều cái cách. 그런데 문제는 행복하지 않다는 거예요. Nhưng vấn đề là họ vẫn không thể nào mà hạnh phúc. 여러분 돈을 많이 벌면 행복해질까요? Các bạn ơi, nếu như mà chúng ta kiếm rất là nhiều tiền thì liệu chúng ta có trở nên hạnh phúc hay không? 돈은 열심히 벌었는데 행복하지 않은 사람들이 얼마나 많은지 몰라요. Có rất là nhiều người kiếm rất là nhiều tiền nhưng cũng không thể nào mà hạnh phúc được.
이론적으로는 행복해야 하는데 현실은 그렇지 않다는 거예요. Về mặt lý thuyết thì có nhiều tiền người ta có thể hoàn toàn sống một cuộc sống hạnh phúc, nhưng mà thực tế thì không phải như vậy. 그러면 돈이 행복을 주는 것은 아닌가 봐라면서 또 다른 또 행복을 찾아서 그렇게 노력합니다. Và người ta nghĩ rằng là tiền không thể nào mà mang lại hạnh phúc, vậy thì mình phải đi tìm cái con đường khác để có thể làm cho mình hạnh phúc. 우리 인생이라는 것은 행복을 찾아가는 긴 여행과도 같습니다. Cuộc đời của chúng ta giống như một cái hành trình rất là dài đi tìm kiếm hạnh phúc. 그중 어떤 사람은 행복을 찾고 어떤 사람은 행복을 찾지 못한 채로 인생의 여행을 마감합니다. Có những người thì tìm kiếm được hạnh phúc, nhưng có những người thì đang ở trạng thái không thể tìm thấy được hạnh phúc. 근데 저는요, 이 시간에 분명하게 여러분들에게 행복할 수 있는 비결 한 가지를 말씀을 드리겠습니다. 하나님을 만나면 행복합니다. Tuy nhiên thì tôi muốn nói với tất cả những anh chị em ở đây một bí quyết để hạnh phúc, đó là chúng ta cần phải gặp gỡ được Đức Chúa Trời. 영원한 행복을 얻게 됩니다. Chúng ta có thể nhận được một cái sự hạnh phúc vĩnh cửu. 그 행복을 주시기 위해 지금 예수님께서 문 밖에서 여러분들의 마음의 문을 두드리고 계십니다. Và Đức Chúa Giêsu Ngài đang đứng ngoài cửa, Ngài gõ cửa lòng của mỗi một chúng ta để muốn cho chúng ta có một đời sống hạnh phúc. 누구든지 예수님의 음성을 듣고 문을 열면 예수님께서 들어와서 그로 더불어 먹고 그는 예수님과 더불어서 영원토록 먹게 됩니다. Nếu như mà ai nghe thấy tiếng của Ngài mở cửa ra thì Ngài sẽ vào cùng người đấy và ăn với người đó, và người đó sẽ cùng nhau ăn uống với Ngài. 하나님 입장에서는 불편한 동거이지만 사람 입장에서 보면 행복한 동거인 것이죠. Với lập trường của Chúa Giêsu thì đây là một cái sự chung sống không được thoải mái cho lắm, nhưng với lập trường của những con người bình thường thì đây chính là một cái sự chung sống vô cùng hạnh phúc. 예수님의 초청을 받아들이면 이렇게 행복할 수 있습니다. Nếu như các bạn nhận lời mời của Chúa Giêsu thì bạn có thể trở nên hạnh phúc. 영원히 행복할 수 있습니다. Bạn có thể sống một cuộc sống hạnh phúc mãi mãi. 그 행복은 예수 그리스도 안에 있습니다. Và cái sự hạnh phúc đó ở trong Chúa Giêsu Christ. The happy life in Jesus Christ. Cuộc sống của chúng ta sẽ hạnh phúc ở trong Chúa Giêsu Christ. 예수님을 믿으시기 바랍니다. Tôi mong rằng các bạn hãy tin nhận Chúa Giêsu. 마음의 문을 활짝 열고 예수님의 초청을 받아들이십시오. Các bạn hãy mở rộng tấm lòng của mình và đón nhận Chúa Giêsu. 그렇다면 지금부터 영원토록 하나님과 동거하는 행복한 동거가 시작될 줄 믿습니다. Và tôi tin rằng nếu các bạn làm được như thế thì từ ngày hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu một cuộc sống hạnh phúc với Chúa Giêsu. 이 시간 말씀을 들으면서 혹시 여러분들 가운데 예수님을 받아들이기 원하신다면 여러분들을 초청하고 싶습니다. Ngày hôm nay khi mà các bạn nghe những lời này, có bạn nào đó mà muốn dâng lời để mà nhận Chúa Giêsu làm Chúa làm chủ thì chúng ta sẽ cùng nhau lắng nghe. 예수님을 이미 믿어서 행복한 그런 분들도 저를 따라서 함께 기도해 주셨으면 좋겠고요. 안 믿는 우리 학생들을 초청하고 싶으니까 같이 저를 따라서 여러분 같이 따라 해주실 수 있었으면 좋겠습니다. Trước tiên thì tôi sẽ mời những bạn mà chưa biết đến Chúa, nếu như các bạn có tấm lòng mà đón nhận Chúa thì các bạn sẽ bước nói theo cái lời cầu nguyện của tôi. Các bạn mà đã biết Chúa rồi thì chúng ta cũng cùng nhau xác chứng lại cái điều này bằng cách nói theo cái lời của tôi nữa. 다 같이 눈을 감아 주시기 바라고요. Mong rằng chúng ta sẽ cùng nhau nhắm mắt của mình lại. 네, 눈을 감고 혹시 마음의 문을 열고 혹시 예수님을 받아들이고 영원토록 행복한 하나님과 행복한 삶을 살길 원하시는 그런 분이 있다면 손을 들어 주실 수 있기를 바랍니다. Nếu như ai đó muốn nhận Chúa làm chủ cuộc đời mình và sống một cuộc sống hạnh phúc cùng với Ngài một cách mãi mãi thì hãy giơ tay của mình lên. 예, 손 내려주시고요. 자, 그러면 여러분 모두가 다 가슴에 손을 얹고 같이 저를 따라서 해주셨으면 Các 좋겠습니다. bạn hãy đặt tay lên trái tim của mình và nói theo tôi ngay giờ này. 주 예수님, Chúa Giêsu ơi, 나는 주님을 믿고 싶습니다. Chúa ơi, con muốn tin vào Chúa Giêsu. 나의 죄를 용서해 주시고 Xin Chúa tha thứ tội lỗi cho con. 나를 하나님이 원하시는 사람으로 만들어 주옵소서. Xin Chúa hãy làm cho con trở thành người như Ngài mong muốn. 지금 나는 내 마음의 문을 열고 Xin Chúa Ngài là đấng hãy mở tấm lòng của con. 예수님을 나의 구주, 나의 하나님으로 영접합니다. Chúa ơi, con đón nhận Chúa Giêsu Christ là cứu Chúa của đời sống con. 나의 죄를 용서해 주시고 Xin Chúa Ngài là đấng hãy tha thứ tội lỗi của con. 나를 하나님이 원하시는 사람으로 만들어 주옵소서. Xin Chúa Ngài là đấng hãy biến con, thay đổi con để trở thành người Ngài mong muốn. 예수님과 함께 동거하며
con sẽ được cùng chung sống với Ngài, 함께 먹고 함께 마시고 함께 파티하기를 원합니다. cùng ăn uống, cùng dự tiệc với Ngài. 나를 영원한 하나님의 사람으로 만들어 주옵소서. Xin Chúa hãy cho chúng con trở thành con cái của Ngài một cách vĩnh viễn. 하나님과 함께 동거하는 행복한 삶을 살기 원합니다. Chúa ơi, chúng con muốn sống một đời sống đời đời với Ngài. 이 모든 말씀 예수님의 이름으로 기도 올려옵나이다. Chúng con dâng tất cả những lời cầu nguyện của chúng con lên cho Ngài. Amen. 아멘. 이 시간 예수님을 개인적으로 영접한 여러분들 주님의 이름으로 축복하고요. 그 모든 영광을 하나님께 올려드리도록 하겠습니다. Giờ này thì tôi rất là chúc phước cho tất cả những anh chị em đã tiếp nhận Chúa Giêsu và tôi muốn dâng tất cả những sự vinh hiển này lên cho Ngài.